Xin chào các bạn đã quay lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Những dịp tụ họp gia đình, mình rất thích nấu món lẩu gà nấu nấm. Đây là một món ăn dễ làm, giàu dinh dưỡng và phù hợp với mọi lứa tuổi, từ người lớn đến trẻ nhỏ. Một món ăn thanh đạm, dễ ăn, ai cũng có thể thưởng thức và yêu thích. Trong video hôm nay, mình sẽ hướng dẫn các bạn cách làm lẩu gà nấu nấm thật đơn giản. Công thức nước lèo ngọt thanh và hương vị vô cùng hấp dẫn. Hãy cùng vào bếp và chuẩn bị cho một bữa ăn ấm cúng sum vầy bên gia đình nhé. Chúng ta có thể xem những thành phần nguyên liệu chi tiết, hình ảnh nguyên liệu cụ thể để thực hiện món này ở cuối video, hoặc tham khảo những dụng cụ nhà bếp mình hay sử dụng bên dưới phần mô tả của video. Để nấu món gà nấu nấm này, mình có ở đây là một con gà 1,3 kg. Gà này đã được làm sạch, bỏ đầu và chân cũng như lòng gà. Khi về nhà, các bạn rửa sạch lại với gừng và muối để đánh bay mùi tanh của gà ha. Bây giờ mình sẽ chặt nhỏ con gà này ra. Mình cắt phần cánh, phần đùi và lóc lấy phần ức gà và sườn. Còn phần xương sống và xương gà thì mình sẽ bỏ vào để nấu nước dùng nha. Phần xương đùi này mình chặt ra để khi hầm xương dễ ra chất ngọt nha. Và tiếp theo thì mình sẽ giới thiệu sơ đến các bạn một số nguyên liệu cơ bản. Ngoài phần xương gà được lóc ra thì mình có sử dụng thêm 500g xương heo để nấu nước lèo. Mình có một củ hành tây khoảng 300g, mình chẻ đôi ra và thêm củ gừng 100g, chẻ đôi ra luôn, rồi đem cho vào lò nướng ở nhiệt độ 380 độ F trong 15 phút. Mình chịu khó nướng thì hành và gừng sẽ thơm nhẹ nhàng và không bị gắt nha các bạn. Để cho nước dùng lẩu gà được ngọt thì mình cho thêm củ cải trắng và bắp ngọt. Mình cắt khúc ra ha. Hành lá mình cắt khúc và đập dập phần đầu hành. Phần lá hành thì mình sẽ cho vào lúc cuối khi mà mình hoàn thành để cho món ăn được thơm. Hành tím mình đập dập và băm nhuyễn, hoặc các bạn có thể cho vào cối xay nhuyễn cũng được. Phần gừng thì mình dùng khoảng 5g, bỏ vỏ, đập dập và băm nhuyễn ra luôn. Táo đỏ và kỷ tử thì mình ngâm nước khoảng 30 phút rồi rửa lại cho sạch. Phần thịt gà đã chặt nhỏ này mình sẽ đem đi ướp gia vị. Cho vào tô 1 muỗng canh hành tím, 1 muỗng canh gừng, vài cái đầu hành lá đập dập, 1,5 muỗng cà phê bột nêm, 1 muỗng cà phê đường, nửa muỗng cà phê tiêu, nửa muỗng cà phê bột ngọt, 1 muỗng canh nước mắm, trộn đều lên. Bây giờ mình bịt kín lại bằng giấy ráp và mình cho vào tủ lạnh từ 1 đến 2 tiếng. Ngoài ra mình còn có thêm 10 cái nấm đông cô ngâm nở và rửa sạch. Xong rồi các bạn cắt bỏ gốc nấm, rồi khứa hoa trên đầu nấm cho đẹp nha. Hành tây và gừng sau khi đã nướng xong thì mình đem cạo vỏ gừng, rửa sạch và đập dập gừng ra. Trước khi hầm xương mình sẽ trụng xương cho sạch. Cho nước sôi vào nồi, rồi cho vào 1 muỗng cà phê muối. Mình cho xương heo vào, rồi đến xương gà vào trụng. Nước sôi khoảng 2 phút các bạn vớt xương ra ha, và đem đi rửa lại cho sạch. Bây giờ mình hầm xương nè, cho vào nồi 3,5 lít nước. Rồi mình cho xương vào. Cho hành tây nướng, gừng nướng, 30g đường phèn và 1 muỗng canh muối. Và cho củ cải trắng, bắp và gốc hành vào hầm chung cho thơm. Bạn nào có gốc ngò rí thì mình cho vào sẽ thơm hơn nha.
Khi nước sôi mạnh, có bọt nổi lên bề mặt thì các bạn nhớ hớt bọt cho sạch. Xong rồi mình hạ lửa nhỏ để nấu. Thỉnh thoảng nhớ canh chừng và hớt bọt để cho nồi nước lèo được trong nha. Quay lại với nồi nước lèo. Sau 1 tiếng 20 phút hầm xương thì mình vớt tất cả ra. Vớt xương ra luôn nha. Dùng vật lưới đó mình vớt cho sạch. Hoặc các bạn kỹ hơn thì có thể lượt lại nồi nước lèo ha. Các bạn nhớ thêm vào một ít nước để bù lại lượng nước đã bốc hơi trong lúc hầm. Sau khi hầm xương đã có nước dùng rồi và gà đã ướp đủ thời gian thì mình làm nồi lẩu luôn ha. Cho vào nồi một ít dầu ăn và thêm một ít mỡ gà lúc nãy mình lọc ra đó. Cháy một chút lên cho mỡ gà ra mỡ. Rồi mình thêm hành tỏi vào phi lên cho thơm. Cho hết chỗ gà đã ướp vào, xào trên lửa trung bình. Đến khi gà săn lại như thế này là được. Mình cho vào đây 1,2 lít nước dùng. Thêm nấm hương và táo đỏ. Nấu cho sôi lên để nấm chín. Lúc này mình cho thêm vài khúc bắp ngọt, vừa đẹp mắt lại ăn chống ngán nữa nha các bạn. Mình sẽ nêm vào đây 2 muỗng cà phê bột nêm, 1 muỗng cà phê đường, 2 muỗng cà phê nước mắm. Khuấy nhẹ nhàng cho tan gia vị. Lúc này các bạn nếm thử phần nước dùng, điều chỉnh gia vị sao cho phù hợp với khẩu vị gia đình nha. Cuối cùng mình thêm kỷ tử vào và nấu sôi khoảng 2 phút rồi tắt bếp. Thêm một chút hành lá cắt khúc lên trên cho thơm và đẹp mắt. Bây giờ thì món lẩu gà nấu nấm đã sẵn sàng để phục vụ thực khách rồi đó các bạn. Mình dọn kèm với các loại nấm. Ở đây mình có nấm trắng, nấm bào ngư, nấm hương, nấm đùi gà. Các loại rau như là cải thảo, cải xanh, tùy theo ý thích nha các bạn. Bật bếp và cho các loại nấm ăn kèm cùng với rau vào trong nồi lẩu. Đợi chín rồi mình ăn nha. Mình có chuẩn bị mì trứng để ăn kèm nữa. Nấm thì các bạn lưu ý phải nấu chín kỹ một chút để tránh bị đau bụng ha. Lẩu gà nấu nấm là một món ăn vừa thơm ngon vừa bổ dưỡng, mang đến hương vị tuyệt vời mà ai cũng yêu thích. Nồi lẩu bốc khói nghi ngút tỏa ra mùi thơm ngào ngạt của nấm tươi, thịt gà, táo đỏ và kỷ tử. Những miếng nấm dai dai, giòn giòn, thấm nước dùng, hòa quyện cùng thịt gà mềm ngọt tạo nên hương vị đậm đà khó quên. Táo đỏ và kỷ tử không chỉ làm cho nước lẩu ngọt thanh tự nhiên, mà còn thêm vào đó chút vị chua ngọt nhẹ, cân bằng hoàn hảo lắm các bạn. Rau xanh tươi mát nhúng vào trong nước lẩu nóng hổi, ăn kèm với sợi mì trứng mềm mại và ngấm đều hương vị, làm cho món ăn thêm phần hấp dẫn. Nước dùng trong veo, ngọt thanh từ xương và hầm kỹ cùng với các gia vị tự nhiên, làm cho mỗi muỗng nước lẩu đều đậm đà thơm ngon. Cả nhà quây quần bên nồi lẩu, vừa ăn vừa trò chuyện thật ấm cúng và vui vẻ. Chúc các bạn thành công. Nhớ để lại bình luận sau khi nấu xong cho mình biết với nha. Cảm ơn các bạn đã xem hết video. Nếu thích cách mình chia sẻ, nhớ gửi cho bạn bè cùng xem, bấm like và đăng ký kênh để xem nhiều món ăn mới của mình. Nếu thấy video thực sự hữu ích, bạn có thể gửi tặng ekip thực hiện một ly cà phê bằng nút Super Thanks hình trái tim ngay bên dưới video. Các bạn cũng có thể truy cập website cobabinhdương.com để xem công thức nấu ăn dưới dạng bài viết. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong video kỳ tới nha.